Bạn thấy khổ và chán đời không phải là do bạn thiếu tiền mà do bạn thiếu động lực sống. Xin chào mọi người đã quay trở lại với Jessica Đào và ngày hôm nay mình sẽ giải đáp cho cái câu là tiền nhiều có hạnh phúc hơn không và tại sao bạn khổ. Tất cả chúng ta đều lớn lên ở Việt Nam, tuy là Việt Nam không có nhiều thứ mà những nước khác có như là Mỹ chẳng hạn, nhưng mà khi mà lớn lên thì chúng ta đều đâu có thấy khổ đâu đúng không nè. Một ví dụ đơn giản thôi là ăn cá ở Việt Nam là phải vẽ cá và nhằn xương. Người Việt Nam thì ai cũng đã rất rành cái chuyện này rồi. Nhưng mà đối với người Mỹ do công nghiệp phát triển nên là cá mua ở bất kỳ nơi đâu cũng đều là phi lê, không có một miếng xương nào đâu. Nên là người Mỹ từ nhỏ tới lớn đâu bây giờ phải nhằn xương đâu. Nên là khi mà nhiều người sang Việt Nam hoặc là sang những nước châu Á thì họ thấy là ủa sao cá ở đây nhiều xương quá vậy? Và thấy là cái việc ăn cá ở châu Á hoặc là Việt Nam rất là khổ. Một ví dụ thứ hai là từ nhỏ tới lớn bạn lớn lên trong căn nhà của bạn và bạn thấy đó là một chuyện rất là bình thường đúng không nè. Nhưng mà nếu một người giàu hơn, một người tỷ phú mà người ta nhìn vào căn nhà của bạn thì người ta thấy trời ơi nhà nhỏ như vậy làm sao mà ở được. Nhưng mà đối với những người ở dưới quê ở nhà lá thì khi mà người ta nhìn thấy căn nhà của bạn thì người ta lại muốn ước gì được ở trong căn nhà đó. Và cái ý mà mình muốn nói ở đây là khi mà mình lớn lên trong một cái hoàn cảnh, một cái môi trường nào đó thì mình đã quen với cái môi trường đó và mình thực sự đâu có thấy là khổ đâu đúng không nè. Và thực chất cái khái niệm khổ ở đây chỉ là tự do trong thâm tâm của bạn nó phát ra. Tại sao mình lại nói như vậy? Bạn sẽ thấy khổ khi mà bạn nhìn thấy những người có những thứ mà bạn không có và bạn lại thèm thuồng và tự nhủ với bản thân bạn là phải chi tôi có được cái thứ này thì tôi vui hơn, hay là trời ơi tại sao tôi không có được những cái thứ này nên giờ tôi quá khổ, hoặc là ước gì tôi có nhà biệt thự thì tôi sẽ hạnh phúc hơn nhiều. Cái đó là bạn tự dùng nhận thức của bạn rồi so sánh bản thân bạn đối với người khác, rồi sau đó là tự gán cho bạn cái mác là khổ hay là không hạnh phúc, chứ thực chất nó không có liên quan gì tới cái chuyện giàu nghèo hết trơn á. Cũng giống như là khi mà bạn đi ngoài đường á, bạn thấy những cái cô chú bán hàng rong rất là cực khổ nhưng mà họ vẫn luôn lạc quan yêu đời. Và cũng tương tự như vậy, những người mà bạn cho là giàu hơn, hạnh phúc hơn, thực chất người ta cũng giống như mình. Hạnh phúc hay không là do cái cách mà người ta nhìn vào cái cuộc sống này. Tại vì con người thì ai cũng giống như nhau, cũng trải qua quá trình tiến hóa mấy tỷ năm nên là cái bộ não hoạt động rất là giống nhau. Ok, nhưng mà mình cũng muốn nói là tiền mua được rất là nhiều thứ, tiền chữa được rất là nhiều bệnh, tiền có thể giúp cho con mình học ở những cái trường tốt, nhưng nó không có quyết định được cái sự hạnh phúc trong con người bạn. Đó là lý do tại sao mà nhiều người nhà rất là giàu nhưng mà người ta vẫn có bị cái cảm giác buồn chán. Trong đạo Phật hay dạy ta biết đủ là đủ, và trong tiếng Anh có cái câu là find your inner peace, có nghĩa là tìm kiếm bình an trong mình. Vậy làm sao để không thấy khổ? Đây là phương pháp chống khổ. Bạn phải tự nhận thức là bạn đã may mắn hơn rất là nhiều người. Bạn có những thứ mà nhiều người ta không có. Và những thứ ở đây không có nghĩa là vật chất không, mà còn cả về tinh thần. Bạn có gia đình, bạn bè, hàng xóm yêu thương bạn, là cái đó là hơn rất là nhiều người rồi. Giả sử trong trường hợp của mình, nếu mà mỗi sáng mình mở mắt ra mà cứ suy nghĩ về cái chuyện là trời ơi sao mình không có ở một cái căn nhà to hơn, sao mình không có cao hơn, sao mình da không có trắng hơn chẳng hạn, thì tự nhiên mới ngủ dậy là cảm thấy là trời sao cái cuộc đời này nó u buồn quá, rồi tự nhiên cả ngày lại bị u buồn và không làm được cái việc gì có ích hết. Nhưng mà ngược lại, nếu mà mỗi sáng thức dậy mình tự cảm thấy là tại sao mình lại may mắn như vậy, ngủ dậy trong một căn nhà có mái, có gia đình luôn yêu thương mình, có đầy đủ những bữa ăn, thì tự nhiên mình cảm thấy mình rất là may mắn hơn rất là nhiều người và có cái tâm trạng để mà làm nhiều việc tốt trong ngày. Thì đó nó là quay lại cái chuyện là tiền nhiều hay không nhiều tiền thì không có liên quan gì tới cái việc mà vui hay hạnh phúc hết á. Còn nếu mà nhiều người bảo mà giả sử bây giờ tôi được đi du thuyền thì chắc tôi vui tới cả một tuần luôn. Nhưng mà cái niềm vui này của bạn thực chất đó là cái niềm vui mà mình không có cái gì đó rồi mình có cái đó, nhưng mà mình chỉ có cái đó trong một cái thời gian nhỏ thôi nên là mình còn bị thèm á, nên là mình mới có được vui háo hức. Chứ mà nếu mà tưởng tượng mà ngày nào bạn cũng có được cái thứ đó thì tự nhiên cái đó trở thành một cái thứ rất là bình thường. Mình lấy một ví dụ nhé, giả sử bạn rất là mê sushi nhưng mà sushi thì rất là mắc tiền đúng không, nên là bạn ít bao giờ được ăn lắm, thì vì ăn không đủ nên là kiểu bạn cứ thòm thèm, bạn cứ luôn muốn là ước gì mình được ăn sushi đúng không. Nhưng mà giả sử đi, mỗi ngày bạn đều được ăn sushi mà ăn kiểu như là không có giới hạn luôn á, tự nhiên từ một cái mà từ niềm vui bây giờ thậm chí không vui mà nó trở thành một cái điều bình thường, mà thậm chí trở thành một cái điều sợ hãi nữa. Trời ơi, chết rồi, phải ăn sushi nữa sao? Một cái ví dụ khác cũng liên quan tới đồ ăn mà đơn giản hơn là cái việc ăn thịt gà. Cái lúc này bạn sẽ nói là trời ơi, ăn thịt gà thì có gì đâu vui. Nhưng mà ở ngoài kia có nhiều người nghèo, người ta không được ăn thịt gà nhiều và người ta luôn ao ước được ăn thịt gà. Nhưng mà đối với bạn rõ ràng cái chuyện ăn thịt gà là quá bình thường rồi đúng không? Bởi vì người ta mới nói là cái điều gì mà trở thành cái chuyện hiển nhiên đời thường thì tự nhiên nó không có còn mang tới niềm vui nữa. Thì cái này cũng áp dụng
cho cái việc giàu thôi. Tại vì khi mà bạn giàu á thì cái gì bạn cũng mua được hết, muốn cái gì cũng có, nên là không có bị cái cảm giác mà trời tôi thèm cái này quá mà tôi không có được. Tất cả mọi thứ đều trở nên quá đời thường dù là những cái mắc nhất. Ok, bây giờ mình sẽ giải thích cái việc này bằng khoa học một chút nhé. Con người mình cảm thấy vui là khi não tiết ra dopamine với lại serotonin. Nên là tự nhiên có những lúc bạn sẽ thấy là có những cái việc rất là nhỏ, ví dụ như là gặp một con chó cute ngoài đường mà lại làm bạn rất là vui và hứng thú. Bởi vì bạn thấy đâu cần tiền nhiều đâu mà tự nhiên cũng vui lên. Đó, cái đó là do não của mình nó điều khiển mình. Nhưng mà tin vui cho mọi người là con người mình có thể điều khiển và kiểm soát được não của mình, nên là mấy bạn đừng có lo. Mà mấy bạn biết cái điều mà thú vị nhất là cái gì không? Khoa học đã chứng minh là khi mà bạn hứng thú nhất và vui nhất là khi mà bạn đang trong quá trình đi tới đạt được cái điều bạn muốn, chứ không phải là sau khi bạn đã có cái điều bạn muốn rồi. Ví dụ nha, là bạn order một cái túi trên mạng, thì cái lúc mà bạn háo hức nhất á, thực tế là cái lúc mà bạn chờ cái túi được giao tới nhà của mình. Lúc đó kiểu như bạn háo hức lắm, trời ơi, tại vì tôi muốn có cái túi đó quá mà, trời, tôi không thể nào tôi chờ được nữa. Nhưng mà tới lúc mà cái túi mà nó đã đặt tới cái nhà của bạn thì bạn thấy oh my god vui quá, rồi xong tự nhiên bạn lúc đó bạn có cái túi rồi bạn cảm thấy hết vui nữa. Bạn cứ thử để ý đi, cái niềm vui nó đơn giản mà nó cũng chợt tới rồi chợt đi, thật là mắc cười. Nhưng mà cái đó là không có gì lạ hết, tại cái đó là do bộ não của con người. Bởi vậy lâu lâu mấy bạn hay thấy nhiều người kêu là bây giờ em chán đời, cảm thấy lạc lối quá, và sẽ được khuyên là em nên tìm cái mục tiêu sống của mình. Thì cũng giống như cái câu chuyện là con người hứng thú nhất là khi mà mình đi tới cái mục tiêu của mình. Nên là khi mà mình có cái mục tiêu sống á, thì tự nhiên á, mỗi ngày á, khi mà mình thức dậy thì tự nhiên mình có cái sự thúc đẩy, có cái động lực để làm cái gì đó hơn là khi mà bạn không có cái mục tiêu sống. Và mình cũng chia sẻ một chút về câu chuyện cá nhân của mình, là hồi mình mà học đại học mình rất háo hức được tốt nghiệp, tại vì mình được tốt nghiệp tới 2 bằng, một bằng thạc sĩ của một trường tech tốt ở Mỹ nữa, nên là kiểu là mình rất là háo hức. Nhưng mà sau khi mà mình lấy được cái bằng rồi á, thì mình chỉ vui đúng có 2 ngày, và sau đó tự nhiên cảm thấy cuộc sống nó bình thường lại, chứ mình không có còn bị high trên cái cảm xúc đó nữa. High là phê á, giống như kiểu là không có còn trên mây nữa. Lúc đó mình mới ngộ ra được á, thực ra những cái thứ vật chất như vậy nó không có quyết định được cái sự hạnh phúc của mình, mà là do bên trong của mình. Giống như bây giờ mình đã đạt được rất nhiều thứ mà hồi trước mình ước ao có được, muốn mua gì cũng được, nhưng mà đôi khi mình vẫn cảm giác bị chán đời và không biết làm gì á. Nhưng mà cũng hơn là mình đã biết được là lúc này thực ra cái bộ não của mình nó dụ mình thôi, chứ không phải là thực ra là mình thiếu thốn cái gì hết. Nên mình phải tìm cách nào đó để giải tỏa cái nỗi buồn đó, chứ không phải là mình cần mua cái này mua cái nọ. Mình chia sẻ câu chuyện này vì mình biết là nhiều bạn của mình cũng bị mắc phải cái trường hợp như vậy, nên là không phải lúc nào học vấn cao hay là có nhiều vật chất cũng tỷ lệ thuận với cái việc mà hạnh phúc thì cũng đi lên. Vậy thôi nha, chúc bạn may mắn.